được tới giờ dân ý lâu ya thế bộ tế vật tròn dân tiếp tôi tròn dưới mù cứ giờ bây giờ trainer và lấy cú tôi cả thâu lại xin nó nói là có ý tôi cho là chơi là bao tôi trainer rồi bây giờ gia đình đó thà chờ tổng cú già ya thà chờ coi là dạ chắc là cũng giờ tôi cũng đây à họ presentation nó cũng từ bỏ share nó số lượng bata sản xuất là tức là cho cứ bên chỉ đầu tư công ty stake capital nó chỉ là tức là này tới dạng chát đấy này我来了，我对那个啥，我找那不谈把花，还不谈农买的呀，种啥个没เจอกูตัวบอย presentation 那就是来做但是呢，被蒙住给我拿住，你到底就不干了，那是为啥？有的呢，我好给他那就呢 make the focus on the state of Hmong American politics，有的像我盘那个 blog 呢。接下来的我被东姑呀，我要一度那 founder 那个 Hmong American Political Action Network， คือ被一路抽风，他那查住了，查住被蒙住给我拿住，你到底就不干了。nó có tua của sao vấn đề của thả ta chỉ nó khó political landscape là bên mong chúng ta là nó sao mua overview bên kia ta chỉ nó bên nhau học từ đó nè hạt số kiểu nó chỉ được bên mong nhau đồ xong nó được mua lại lên nó bên mong nhau thông giờ số chỉ mình cả là đó chỉ mà được cũng mua cho gió lưu gió mỹ được cũng mua choคือสุดละกูดูรอสิตัวกูหนาวจื้อđược cũng mua choคือน่ะท่าด้านเท้าแต่ละซื้อchỉ cho sáng cứ biết mong của nó chứ nhớ đầu sông đo nữ diễn ô tô dù là mong đó chỉ bảo sông đo cái này gì ở trong này nhớ đầu sáng California đó sáng California nó biết tại sao nó cái thì biết cho elected official cứ nó đúng là bộ họ lựa nhớ đầu office thì giờ mua tận đó giờ sáng lên mua bê tu giờ or school board mua bê tu giờ or city council ha lấy mấy sự là bao bê tu giờ or mayor sinh thọ nhớ đầu Oakland nè nói giờ cho nhớ đầu sát California nhớ đầu sáng Michigan bên cũng mấy tuần xài mong nước cú tàu lu xí xỉnh với tuần là county commissioner chỉ ta xem nhớ đầu Michigan thì mấy tuần elected official nhớ lên đó nhớ đầu sáng Wisconsin ta xem cái bên mua ít tuần school board mua ít tuần city council bên mua blow to board of supervisor chỉ tàn thọ cho current elected official cứ nhớ cho lúc state Wisconsin thì bên một trọng lên sau tới thì cứ nhớ đầu state Minnesota của nó tại sao đó nhớ đầu Minnesota nó bên một tàn thọ cho cầu chúa tu elected official đó nhớ đầu state Minnesota nó họ xuất lời là có thể dù cái đồ ra nhớ là từ cầu chúa lên tới auto cho school board下度要 city council， 一度要do county commissioner， 中要 county commissioner 买种项目要 district 招要 represent 咯，莫招度要那 state representative， 莫被度要 state senator， 有的人当初叫蒙古那我知，但是要 state 的时候那被莫要搞做令呢。chỉ mới số tàn thọ thì biết cho mong cứ ta xin nó我只 currently holding office nhất là chỉ mình cả nó tàn thọ cho mua biết cho biết lên biết tôi đâu chỉ cho xong nó cho xong cứ biết mong tàu nào tàu chỉ trong sắp tới này thật sự là bất thể một cái rau ra đấy ạ sau đó từ biết cho elected official là cho cứ mua nào我只到胡绕挺杀挺给biết cứ mua nó ít cho cái tim mong đủ lo sĩ tử và cứ giá trị là giờ và judge ta chỉ nói cái nhất là tất nhiên cái là bên mua giờ下度 mong cứ currently holding judge office nè mua ở tù nhất là California giờ judge Paul judge Buffalo
mỗi tù giờ cho Thái và nhớ trâu ở North Carolina mỗi tù giờ cho Christie ya cứ nhớ trâu Milwaukee County nhớ đủ ở bên số đó là bên mua bên tù judge nhớ nó ít tù giờ judge Sophia mỗi tù giờ judge Adam ở bên tù giờ judge Paul này thì ta nói mua xa tù judge nó chỉ đó là bên cho bên tù elected official thì bên cho mong cứ luôn là ô chữ cứอยากเป็นทางการเนี่ยจะเป็นการเราสื่อเขาอยากปล้นโจรเล่งนะถ้าเป็นวัดเดียวเกี่ยวกับชาติเราเป็นจะมองดิฉันคนเตอร์อยากขอคือแต่ตัดสินเราเป็นขอสเต็กแต่เป็นมองเกี่ยวหนอชื่ออะไรอย่างแต่สิ่งที่เราชงนอเราจะเป็นป้องแต่ professor ที่บอกฐานเลยชงนอก็อยากชง election นึกกูเชียร์อยากเป็น election แต่สิ่งนึกกูอยาก presidential election ยิ่งเลยแต่มาชงนอเราบอกกี่ชื่อตื่นวันหนอชื่อเตาเนี่ยจะเป็นจะมองkế sĩ từ đầu đó chỉ trong nó chỉ được mua lợi được hết nó nhớ đâu là California trong nó là gì nó cứu trả từ đầu lúc xưa cứ City Council máy va rồi tàu trả lúc xưa từ City Council nhớ đầu Sacramento nè đó là mới khó gì khó cứ là trong nó là gì mới tu cái đi của số thọ nó cứu tàu cho appoint nó một cái tu City Council nhớ là Sacramento ha cho nên tới thì ta chỉ nói nhớ là Sacramento nó bé mua all tù City Council nè, thì bây tù giờ tụ ta tỏ cho luôn mà đã ra for election thì City Council máy vào, chỉ trở lại cũng chắc phở hết trở lại tàu mà nhất là sát California thì chỉ bảo là chỉ nào là giờ tỏ đây trong nhà đó chỉ mà trở lại trong đó thế gì, giờ mỗi tù từ đã lùa ra for the Lucy xí nè, trong đó một đầu sát Michigan, ở đây mà ta có thả đó, trong lúc đó gì đó Commissioner máy xong này được quy ấy tu Commissioner trong Warren County đó là sau đó là thì mua ấy tu đỏ chữ nhà tu State House rồi nhà tu District của B rồi nhà tu Warren County đó được quy tàu là mong ran qua Mayor thì ta sẽ được tàu Mayor đó Warren City of Warren rồi cho nên đó mà được lúc trong con nào chữ đâu thì chết lâu nữa cũng không này thì cho nên đó mà sau đó thì bé tu tại máy xong nó được hai lần đúng run nó đủ Michigan House of Representative District của B này chỉ này có special elections á thì B cũng một số mong nè cũng sao anh nào cũng mấy số nào đó nhớ trong Michigan B mỗi tụ mong cứ ta sẽ làm tàu được nó nào chứ nhớ trong Michigan đó này là bộ theo cái trung sản này nếu như hóa mong swear nếu họ nó nằm mò thế này thì thấy họ cứ trong kìa thì ta sẽ giờ bên mong xả lên máy xong đó chủ đầu bên chua tu elected official nhá hôm nay nó thì bên mong tới chỉ mình cả nó bên mong cầu tu mong cứ được bảo hộ được nhất đầu state level rồi nè hiện tại là bên Michigan đó là cũng sẽ thảm bên chủ Wisconsin có tên cái của thảm nhá hôm nay nó nhớ đâu Wisconsin trong đó là thì cái sĩ tư nó chữ được cũng mua ha cho họ là bên cũng mua được cái tim không nhớ trong đầu sang Wisconsin đó chỉ nhất là Wisconsin đó mà bốc hỏi election mà được dỡ ra đó Minnesota cho họ bốc hỏi election chúng nó là những bốc được lúc lâu lì nè cho nên tới với quý tụ mùa của Chris là thọ nó được có một class với tụ nó City Council nhất là tàu City of Green Bay đó chỉ một số mong được của tàu sư là đó chỉ mà chiều chặt bên của tụ trong xa nè chỉ tới với quý tụ cái tiêu của dĩ lên xong nó dĩ lên ấy tụ này có bệnh sử hình nè đó họ từ giờ ít tụ tới đây nhóm ở bên office này rồi là tận được cái tụ school board cho được boss of school district được cái tụ trustee đó tỏ lúc ở town ở Western chỉ ta đó là cái tụ board of supervisor nhớ đó của Maryland County hết này về trong đó là chỉ lên trả luôn một class ở đây lúc trong đó là Maryland County board of supervisor giờ cũng chịu cái mà chỉ lên tức là tàu trong này bé là blotter đó một lấy dân đó chỉ để dân tôi đến một bệnh sự nữa thì trong đó là được một bệnh sự cần đầu thầu lúc lâu thì mình order được cô trả tàu lúc một cái mua dân là thì bé có thể tụ chỉ lên một cái trong xa này à đó chỉ họ special chance đó là thì họ người ta đặt xin nó nhất là từ Warsaw district nhất là Warsaw ha Maryland County đó là gì được cô mua ít trong open lúc trong đó là lúc ở Wisconsin State House of Representative thì chính tế tại đó thì chỉ lên cụ tàu thì clear được khen hay là thì lúc một ràn đó lúc ở State Assembly đó là chỉ lên đó là chính tế tại đó chỉ lên tua nó mê thả
ở tôi thọ mấy cái ba thọ nhà thọ ra ba thọ nữa này thì làกูถอกันไม่ใช่เราบ้าเซิงกันอย่างนี้ครับเกี่ยงนอบีไซด์เดี๋ยวเขาเดินคลาดเอาเขาเดี๋ยวบัวยิ่งลูกเขาเดี๋ยวบัวที่แต่เชื่อเดินสเต็ปอัพมันคลาดเอาวิสคอนซินสเตทเฮาส์เป็นประธานเนี่ยเราดิสตริกที่เดี๋ยวชี้นะเดี๋ยวเขาอีกแล้วเสียงนออย่าเป็นหมอใช้หมอเชื่อเนี่ยตรงนี้อย่างแต่สิ่งที่กูสากับไม่ใช่เราเช่าเนี่ยเขาเดินที่เนี่ยเราใช้วิสคอนซินเราเดี๋ยวกูมั่วนะโอเลกูหาเดินวิสคอนซินมันเดี๋ยวเขาอีกแล้วเสียงเนี่ยลูกเราดีอ่ะไอ้เมื่อถูกกติมองว่าทอมซื่อเนาะเดี๋ยวกูยัยตัวคือราตาลูเดี๋ยวกูยิงไว้ตัวเขาเดี๋ยวบัวซูเปอร์วิเซอร์เนี่ยเราเขาเนี่ยเราตัดเคลียร์แล้วสิ่งtrong đó thìเดี๋ยวกูตาเราชี้ตัวตัวเจ้าลูกเราดีเดี๋ยวกูชี้ตัวตัวเดี๋ยวกูยิงแล้วนะเดี๋ยวเป็นสุดเราปวดเตะตัวนะทอมซื่อตรงเช้าเลยอ่ะจีเดี๋ยวเมื่อถูกกติว่ากูลีแล้วนะแต่ฉันไม่ตัวบัวยิ่งน้อตัวกูลีเลยที่ตัวเต้นตัวน้อตัวแต่สิกูลีจะถ้าตัวน้องนั่นก็จะมีการแล้วนะเอ็นนึกว่าเป็นสื่อลง run for U.S. Senate นะ last time เดี๋ยว run for U.S. Senate เดี๋ยวกูชิบว่าตัวมองนึกว่าชิบว่าเกี่ยใช่ยังแต่สิช่องน้อแล้วเดี๋ยวกูลง run for นะ Green Bay Area School Board นะเดี๋ยวเป็นกูดูกูหลีส่งเสียหาเด้อเดี๋ยวกูยังต่อ School Board แล้วนะ被我带动的种啥可能？这好 development 都上闹了，有啊，那要到Wisconsin 的，那为读个地，我们老亚呢，你打到了么 run for Wisconsin State Senate District 搞gì hết à？这但是要到 Wisconsin 就那么all call คือ run 要到state level，要呢以领袖 run for House Representative District 就七，老亚 run for 那 Wisconsin State Senate District 搞gì呢？เดี๋ยวเขาเนี่ยเขาเกี่ยวกับตัวเราถึงจะเราใช้วิสัยทัศน์เดี๋ยวสาวเราก็จะสาวเราหัวละเมสตาเนี่ยเกี่ยวกับเราเมสตาช่วงนั้นเราเลยกว่าเนี่ยนี่บัวเกี่ยวกับตัวฮะแต่สิ่งเราเกี่ยวกับเมสตาเนาะเดี๋ยวคือกูต้องเช่าเตาเลยเดี๋ยวคือเรากูเป้าจูนั่นเองเป็นโมตันทอยเก่าอีตูคือตีมงเราอยากได้เป็นเดี๋ยวก็บอกว่าชุดเราเราบอกว่าคลาดูโดนเอาชื่อนะเดี๋ยวบัวเราเดี๋ยวกันเนาะphần tàu là gì đó là trâu tù của nó mà bây giờ chẳng hạn là một sự kiện của lúc trong này là giờ mình cả họ là re-election cho lúc trong để cho nó được mua trở lại representative phụ lý là cho nó tỏ nó Minneapolis đó là district chỉ cho chua để mua representative Judicial được cụ trả lúc là trong lúc trong Minnesota State House district cho chỗ xa nữa chỉ đó là đó câu đi vào hơn cũng chẳng hạn được class election cho nên lúc state house district cho trong block A đó chỉ để đó Leslie cứ giờ tụ đó representative nhất đó sao east side thì đó là nếu cũng chẳng hạn là một rạn cho nên lúc houseตัวdistrict cho trong xa A chỉ đó là cái cũng giờ Samantha và này giờ ở trong đấy tụ những cái tụ member đó là Minnesota State House đó là mà trong đó thì cũng đã tụ sở từ một số từ nó trừ được những cái cũng đã lùng khăn cũng trong ha nhất trong tòa Broken Park Broken Center đó giờ biết cho gì bị nè district nè tụ cơ nó chỉ giờ bây giờ ý định cha mà thì giờ ý tụ từ những last term thì từ những trong tòa Minnesota State House district lâu cho xa phần tàu thì nhất là sao cũng bồi nữa thì cho nó mà bố trả là một khai gì gì bố trong đó mà bây giờ họ turn bố sơ là phải lý short này à ở trong từ gì bố ra đi ra cho nên đó là gì thủ sĩ hỏi bố đã một ra luôn đó thì nhớ trong Minnesota thì cho nó cho được run for re-election này thì mới mua trâu lên đó không đó là gì bé mua lâu tù mua bé tù nụ candidate nè mua bé tụ nụ candidate giờ ít tụ giờ Sarah ya ta chỉ đang được run for Ramsey County Commissioner District ya cứ nhớ đó đó nó sinh họ bé bộ quân ha White Bear nè thì nhớ thắt chặt được bé nhớ đó không tới thì cũng mỗi tụ giờ attorney Paul ya được run qua ít tụ đó county judge nhớ đó Ramsey County nó hết nè chỉ ta nữa cũng mỗi tụ giờ đó attorney phải nói là ya nếu cũng đúng không run với tụ nó county judge nhớ đầu của nó Ramsey County đó thì tuần gì tới giờ nó
auto judge cứ ta xin nó được cụ trả là một class nó được lúc trong đó giờ judge Adam ha judge Paul đấy à我 judge 个好成就招商我呀的但是呢做这做样个auto trả là một nó class đó từ lúc trong trong rất là khó đến là cho nên đó thì cần cầu đó hôm nay số ta là nó thì bé mua giờ cầu ý lên nè chỉ chúa chỉ sĩ hở hai bé cũng chỉ bảo tại gia tạo tên nó有到不整理那么差级的是吧？for the time being 啊，也别莫当作要搞一度 candidate 送到的，但是吧，每好容易好个的，我招读 state representative 那些，我不领导我 party endorsement 大了呢，也逃不成了，我对我中下了。chỉ cho lưu cái cụ thể đó là cho information cứ hạt tụ bé mong cho kiểu nào chữ tại sao nhất là cái mình cả nó này xong đó cái này bé kiểu nào chữ trong cái nhà đó thì cờ nó của trong xã của châu cái nó bắt thành vào của ha bắt thành máy xong ha lúc còn họ mong mình cả cái sự kháng sổ bây đọc cái lúc chơi lúc nhau đọc của tôi thản mình chỉ tụ bé mong tụ kiểu nào chữ thì mình cả đó tại sao đây bé kiểu nào chữ trong cái nhà này thì của châu đó lúc sau đó sau đó thì cũng xã hội luôn thọ với sự lời là bé tôi kiểu đó chữ nó giấy khó của sở chế đó bé mong sự lời mà cũng xã gặp với sự lời 13, 12, 14 nè để cho ta tụ nhớ trong các trong các hàng nhớ trong lúc gì lúc nào từ là và chỉ tụ là là và tụ là bé mong sự lời chơi bé mong sự lời ba để cả bé mong là tụ là nó chữ đó là sai tao bé hay mong là cái tao tên là họ cứ nói những cái bắt ta sự lời hà vì do để phá bỏ lúc rảnh mua là giờ chỉ muốn phá bỏ là bên mua tàu đủ 18lúc chúng nó chữ cái mua dầu nào gì mua dầu lúc có tôi có lâu trong bên hai miền mông cái bên đủ nó nhau thì bây giờ là nó sẽ tàu bên à của lúc nó sẽ trồng ok giờ là thì nó tổng cú cho lúc cái ta để bé cho tôi tên thành chơi cho nó là kia ok là cái chuyện lịch giả đấy ạ đấy à bất tế tế bọn chơi trong gì à ok tuần thì là một bé cùng mấy từ thầy cô papa bé cần cầu cho nên thôi này cô dạy tôi hơi lười nhá cho ăn được rồi cho vấn đề thêm bộ này cho nên thôi lúc nào này cô dạy tôi ba bé thì giờ cô ta còn là hai bé là luôn có cái thực hiện chỉ là bé con nào xử lý à Mary xong ya thật chơi coi à Hey, what's up, man? Kuya Mary Sean Kubu, you're the Senior Director in the Law Office of Governor Tim Walz and Lieutenant Governor Peggy Flanagan. Ở trong này họ chỉnh tôi chơi của là hai bên là lù cho nên lù cùng sống nó thế bé tuy nhiên nhớ tờ capital shit thả sau là thế nhưng nó lần tới ở bé tu cho nó chịu tôi cùng bé thế vậy của họ cũng sẽ là hai bên chính trị cho hai tiền nếu như họ chỉnh tiến hành của Hmong American Leadership Council nên họ có lúc chỉnh họ cho bé cho nên chỉ mong thế ở bây giờ tôi sẽ lột tôi cho tàu lúc chạy đó là biết lúc là nó vì hai tia cho meeting nó ní với cho trình chiến hàng việt tia lúc chạy nó ý là lên đây tôi nhìn báo do lúc chạy của bây giờ nó chữ tờ state là shit show là show cho trái chạy của là cho bé lúc tỉnh nó lên đó lúc chạy nó chỉ do lúc chạy của cho lên cho tôi giờ tôi chỉ là cho senator thiết là cho representative có là sẽ đầu theo lý mua cho chú ý sau cho chạy chia có là ba bây giờ bây sinh đi nó thì nên nóng nó cho nên nóng thì họ rong thì họ bộ pin cho kia để bây giờ hai kia bây mua cho nè cho gì cho nó cho mua chú ý là ba thơ cho tuần thay lúa thì ba thơ bé hai ninh lý nó bây giờ nó chữ là thiết lý nát thử bé mong
theo theo đi nát thì hay tiệt bây chỉ do cho là tôi nhớ lúc đấy nó tôi nhớ nó bây giờ kiểu tôi bây giờ sao bắt thơ cổ lúc đấy nó và mình thêm Lino của theo lý xã khi mình chuyển gì cho hai tia lúc chạy nó đi cứ bảo mình chuyển cho hai tia cho cái chạy của giờ tới chia nó giờ lý trả tất nhiên nó chỉ bảo nó là lúc chạy session legislative session nó đi cứ giờ là sau đó lúc vấn thi nên ở cho lúc chỉ lý nó thầu lúc chạy nó tia nó chỉ cho trái chạy chia giờ tua nó đi giờ là thông đi giờ kia bây giờ thông biết là nó hay cho tới giờ nên tao hiện xử lý trái nó bé cú bỏ hay thì bé cho nó choose senators here the representatives cho bé to governor lỡ sau tôi ít cho trái nên tao hiện ít cho tới cho free school meals thay tôi thì last year bé cho tuần thay lúa cái tới under grade của lỡ giờ lỡ cần tới đây lúc public school từ lỡ giờ lúc chỉ cần tới nhà Minnesota nó lỡ giờ tàu nó mỏ đỡ họ nói họ chạy ở bé từ đó nên kia họ nó cần tàu chắc chắn nó ổn định lỡ trái nó thì lý do thất thời xong ở lỡ sau tàu chắc chắn nó là ba bé cho miệt tu thay lúa ở cần tới chỉ thằng anh đó cứ mua cho chạy hay cho driver license for all cho họ chạy nó được kia cho hai tiền cho nên tôi biết lúc đấy cho nó rồi giờ tôi biết lúc là nó chỉ tao giờ sẵn xa họ chạy chia rồi nó bé này họ bỏ rồi mất thâu theo mất pass cho nó nửa kia cho nên ý là immigrant tôi lúc là nó chỉ mua sẵn xa rồi nhưng mua apply tao ý đây driver license mua trở lên đón tự rồi theo lý trả chạy tao and so cú biết nó việc thì nếu chỉnh chỉnh hành việc thì mua nông nó nên muốn chỉ nên cho nó cho chữ cho senator the representatives lời cho chỉ cho trái nó bé theo lý mua cho trái ba tàu tiến hành ba tàu bé community ba tàu cho nên cho nhẹ chỉ liên tới bé cú có xác hiện chỉ hay cho thì bé của governor theo lieutenant governor do ý cho nên lỡ báo cho tiến hành lúc số tờ thì lỡ báo cho tiến hành tất cái xã về thì lỡ tuyên cho hơi lỡ kia đâu cho nên thế li nó lỡ theo li chơi theo lỡ yên xã có sẽ là tờ số linh tờ lỡ theo li báo này lúc chỉ theo li báo hay thì này xã tàu đã chỉ lỡ theo li mua tàu này lúc chỉ thế này tất cái công ty nó là ba kho cho chạy vô có nếu theo li work the bachelor so lino cho hai tia governor ni chỉ to kia nông tới tàu capital lo nếu như báo hai tia ni mua meeting kia ni cái meeting nó ni chỉnh chỉnh hành ni thali sau tàu ni trả proclamation nát thử cho hai tia Hmong American Leadership Council giờ lúc còn họ chỉnh chỉnh được rồi thì của cho hai ni chỉ lino thiết thấu cho ni sẽ đầu nên họ chỉnh cho cái tàu của tôi hay ở cái lô nó thiết của cô do tao ở lưỡi được tờ governor tất chỉ cô sa thọ cho hai tiền cho nên họ và cho cô thì governor office nó là nên cô tao tôi được cô những ba tôi nên sửa nữa ok mình đã sửa cho ok bây giờ là mình hay được ta là như thế nào đây là một question đó chỉ là đây một cái pass cái share là cái này thì tao mày ra cái với tôi có lựa under the governor ok chọn gì tao mua ya bây cô chọn chuối tu bây giờ bây tu nè thì và lý sau là bây khó nói như thế đó tôi chọn gì tận tận là mua cái công mấy tu hoặc chỉ danh thì giờ là đều giờ doctor nụ ra và này thà nên một tệ tạ cả tệ ra hello nhớ trong cú giờ đủ ra sẽ muốn vang là giờ
cái tới tao nó để hùa đọc từ núi ra nó là tao ha ô cháu cho lúc con hồng mong American Leadership Council chỉ muốn chia hỏi nó tốt thằng yêu lưu chúng mình chụp họ research nữa okay so họ chế mà cũng giờ mong mình kia để hà lưu mong thật sáng này giờ để thằng mình giờ lâu giảng lúc gì ha nữa cái để ra của hà lưu mình kia nữa giờ tại hà lưu mong có chỗ kinh này giờ để của hà lưu mình kia nữa okay. So I strongly believe in the values of the Hmong American Leadership Council because we share the belief that we need to cultivate leadership skills, especially with members of our community and especially our youth, right? Because the importance of leadership skills in everyday life, right? It translates, you know? So then I also want to take a moment to acknowledge that it's Asian Pacific American Heritage Month, as well as Mental Health Awareness Month. Okay? So as far as my research, I focused on leadership, right? Leadership, community leaders, and how that impacts like mental health literacy and cultural stigma in our Hmong community. So that was kind of the basis and the foundation of my research. When I talk about mental health literacy, right, I'm talking about understanding mental health, acknowledging it, and then seeking appropriate treatment. And I think we can all agree that the Hmong community, especially the older members in our community, struggle with that. And then when I talk about cultural stigma, I'm talking about different beliefs, right? Our belief system, the belief in spirituality, and a lot of the values that were passed down on us by our grandparents, right? There's certain aspects of our culture that kind of hinders our understanding and our true acknowledgement of mental health, okay? And that's pretty much what I discovered through analysis of my research. So again, I just want to talk a little bit about, I believe that mental health concerns is a very pressing issue in our community, but it's really like the elephant in the room, right? Similar to like domestic violence, right? It's there, everyone sees it, but no one wants to talk about it, right? So I've made it my life's and career's mission to make the topic of mental health sexy again, especially in the Hmong community, because I feel like the ones who struggle the most are the ones who internalize it, right? Like our grandparents, our children. We're not building the coping skills needed so that they can endure like hardships, you know, mental health concerns, symptoms, so they know where they can turn to talk. And I want to encourage community leaders, again, to talk about mental health, right? I want community leaders in whatever capacity you're leading, right? You could be a clan leader, you could be a shaman, you know, in any capacity, I want you to normalize the topic of mental health. You have mental health, mà lumbo ni literature ni man pan no na ya, te ka mo chai literal translation no, te ni ka chai chita na, okay? But jolly gusano ma the easiest way to explain it is ya like you get kan shan the you get sang na ya la ya you get not kan ya jong the you get sang na, okay? That's mental health. And I know that you're probably familiar with it too, but especially our elders, the older members in our community, our grandparents, they experienced trauma, right, with the Vietnam War. We've all read about it, we're all familiar with that story, but there's this notion of intergenerational trauma too. So our parents, they internalize it, and then we feel symptoms of their trauma. It's called intergenerational trauma, okay? And especially in this country in general, we've suffered mentally because the Biden administration will compile a bunch of reports, right? And there's an increase in mental health, right? And youth wanting to harm themselves, you know, feeling hopeless. So especially in the Hmong community, I think that's something that's important for us to know, so that again we can talk to our
the older folks. We can talk to our children, okay? As far as mental health assessments, to do like a comprehensive mental health assessment of the Hmong community. The only one that I know of was conducted by the Wilder Foundation in 2010. They did it here in Ramsey County. They looked at mental health symptoms, and they interviewed a bunch of families and children that were receiving mental health services through Ramsey County, y'all. And some of the results are very alarming, okay? So then again, the emphasis should be on your low, your loud, because big your good middle age, no matter I'm sure we have different ways of coping, right? But basically, I just want to encourage us to talk to each other about this notion of mental health, so we can normalize it, right? When someone says mental health, you kind of want to avoid that topic, but I want to make sure that it's something that we can talk about without feeling shame. Big out the name on it. The other, they kind of look down upon that male figure that is making that statement, right? Because you endure everything, right? Because you're head of the household, you have to endure most of everything that's thrown your way, but it's okay to talk about it, right? But basically the results of our research, I interviewed 11 community leaders, Hmong community leaders, who interviewed as part of my research, and I found out that there's 3 themes that emerged from data analysis, okay? And I feel like community leaders need to know. For these factors really hinder mental health literacy in our community and also strengthen cultural stigma. We want to reduce the cultural stigma, right? But these are some factors that actually strengthen cultural stigma. The first theme that emerged from analysis of my data was cultural factors. Again, right? And then the second theme that emerged was communication, right? How we talk to each other, community outreach. Community leaders, their response to mental health, basically, right? The messaging piece. And then the third theme that emerged from my research was services, right? It's a bit more mental health, we don't know where to go, right? Again, a lot of older members in our community, they internalize that, but we need a safe space that we know we can go and talk about these things, right? And we're going to get culturally specific treatment, okay? So again, those are the 3 themes that emerged from my interviews of Hmong community leaders as it pertains to mental health literacy and cultural stigma. Cultural factors, communication, and services. And I think it's important, my research was important to kind of build that foundation, right? So we can carve out a role for community leaders so that we can start having these conversations about mental health and cultural stigma in our community. And lastly, I just want to say that big Hmong culture, we're a collectivistic culture, right? So community leaders should take pride in making sure that all members of the community are safe, okay? It's an individualistic culture, right? So you make love, need to kids, you family, that's good for that person, right? Hope show you, okay? That's the collectivistic piece, right? And because we're a collectivistic culture, I feel like we need our community leaders especially, to take more of a lead role, especially when it comes to mental health literacy, cultural stigma. And lastly, I just want to encourage those that may be experiencing, mental health symptoms, or maybe feeling depressed, or just need someone to talk to talk to someone that you feel comfortable with. So I want to encourage you to do that, whether it's yourself or an older member of your family that is clinically depressed. I want you to talk to them before it's too late, okay? And if anyone is interested in reading my dissertation, feel free to let me know. I can provide that link for you. There's an audio version of it too. So again, thank you for the Hmong American Leadership Council for giving me this time to talk about my research.
ok ya wo cho đó từ nửa ra vang là này cô là mua tới chăn lù thực sự là bây giờ giờ này thì họ tạo tao nó là một cái ba lá chuyện nó là họ muốn cho nó tiền này ok on đây tôi bây giờ cho và tôi giờ thì tôi đi tôi nói một tí bây nhớ đâu nó bây cô chừng bây lúc cô học nó cô thì bây giờ là một chân gà thì tôi dành chế chỉ sao cái nào cái chuyện gì đó mà nó bây cô mua tôi nhớ họ nó giờ thì tôi tí nữa nó tôi sẽ phát cho Anthony Paul ya họ chơi cái lần đó mua thì trong này cái cô sẽ là một cái tôi cho tiền là cái họ là biển mình chỉ thiệt bây giờ cái mình đi đâu nó là nên họ đã bao tiền Paul ya là từ thiệt này sau đó nó là bây họ một bên lúc xưa đó nữa thiệt我找呀我忙到哪我也谈论安吉天到我也谈论忙些忙做呢包的我bây giờ phong như là tôi là của chào actually English mong speaking thế chế yo thả lu thì hay phong做phong thiên anh kít họ trả lúc sang họ từ cuộc chạy tàu là của mà phan nhà mót chạy vấn đề chấp lời nó chế rong xia thank you nào cho đó bắt thành được máy cho VP theo cho khana board làm cho tụi event chair bắt thành bảo hộ theo co-chair trả anh giờ mỗi lỗi cát của lò hải luôn gì nào congratulations to actually more American leadership lúc nào nhớ lúc trước sang cần gọi là bắt đầu từ những governors có proclamation nhất là capital chỉ có nói cho honor more American leadership or commitment to collaboration đó ta là có gì sẵn nữa chỉ có nói chỉ cho mỗi thứ tan cho bé cho hay có gì sẵn mong bắt đầu từ hai ta là chỉ có nói chỉ giờ lúc cùng học thiết sản được tan cho bé hải mong là chỉ lúc nào nhớ lúc trước sang cần gọi là cú sáng của sẽ là có thể ok rồi sẽ được nó thế à rồi sẽ hẳn nè và từ cho cái nọ cái chữ cái cho nó cho cái cứ cái tí cái năng cái trả cho lâu cho lúa sẽ đó cho lần cho tụ và lúc thì nó this is the first day of May chỉ như là the Asian American Pacific Islander Heritage Month thế chỉ còn là ít cho kỹ trong cần cầu lý thế thế bắt đầu và actually Dr. Nuja cũng hay tiền và Mental Health Awareness Week nên cũng vậy actually near to my heart cũng vậy to co-chair nhất cho tờ Minnesota State Bar Association có Wellbeing Committee là chỉ Mental Health nên cũng vậy có chạy ra mỗi chỉ là cũng chạy ra Dr. Nuja thả thế có từ nó là có bé trong nó là những mua cho nhiều chỉ giờ vì linh đó cũng sẽ có bé mỗi lần bé second bé recognize thế bé hữu cho chính thức bé nó bé nhau rồi chỉ và thì hai bé này bé chỉ làm cho bé cho veterans cho SGU thế bé cho fallen heroes xử lý như lót thân này phun bạc bỏ làm cho bé cho chi xí lang cho SGU cho bao nhiêu chính năng cho lầu cho lúa lỡ tụi chụp lên hoàn đại bé nó anh ta cũng xã thọ cho sự bé sở du li bé sẽ cái này bé nhân chia tỏ bé nhỏ hậu honor cho lầu cho nhiều chỉ là chỉ thằng bé nhỏ là cho tàu Russia chỉ do li hai yếu chỉตัวbé chỉ cho nó thọ ra lúc sang nên sẽ đợi những món nông nghiệp theo trận chân tàu chỉ sĩ và thế rồi thế cho cô báo cô thế rồi thế cho cô chỉ tập báo cô đó là cô ya attorney Paul ya nữa cô lúc bé lào lúc bé sang chữ sang lào lúc bé nhà tài thế chỉ tôi tì cho lào tì chỉ là sang Paul rồi họ cô ya luôn trong sang Paul thì xưa ya luôn sang Minnesota nữa chỉ là thế thì chỉ mỗi sang Paul nữa đó là lúc November ya một bom bát chỉ là lúc bé sẵn sàng chỉ là Paul yang nữa
li hai nu ya bom ba chỉ phò dền trong xe cần cầu li của chiều những chỉ xe yo kia nai san judge in Ramsey County District Court xong nó nó mua bây giờ nó mua bé khâu trực trận cho cha của yo kia nè ý kho là mà cũng chân tàu thì cũng mua experience sau là của tất cả tía thổ xong ấp phá nhớ trò tàu Hamlin University School of Law, so my alma mater. That's not the kuya actually Mitchell Hamlin. That's she của tất cả tía bộ thọ Australia. Chỉ từ là ở tàu họ lựa tàu để xong rồi nè. Chỉ actually that's not của kuya ấy thuộc trưởng tại my own law firm. Nhớ trò đồng giải thì chỉ thầu li hai Australia của tàu li gì lúc xong đó. Ở đây đó của họ lựa tàu injury law group. I just fight criminal law, long-term immigration, long-term family, SSDI, personal injury, workers' compensation. Thế anh đó là cô li hai lu law firm đó, lu general law firm thì cô mua experience đó, và trong plan mê mình chỉ ticket, chasing down một chỗ thế trong plan law hay cho nên tôi là cô handle ta là. I just fight administrative level, một chỗ phải appellate level là cô dễ dàng cho là nè. Thì quyên chân tao thì hay cho experience nó thì và chỉ và yên mua giàu là cầu sống đó sáu thì quyên chân tao hay thì quyên mua experience giàu ý là phần đó cô yêu kia và này sản nó mà nếu cô do và lại làm cho county all thì representation matters. Now the first three words in the Constitution, it was written and signed in 1787. So the most powerful word is we the people. They declare that the Constitution derives its power, not from a king or a Congress, but from the people themselves. We the people. And this concept of popular sovereignty, power to the people, is the foundation of the entire Constitution. We the people, bây giờ chủ trương phủ dây chỗ năng. Giờ vì linh đó thêm một kiến trang trang vào của xin lỗi rõ nè. Cô dân này lo lù nè, cô xã tế tèo đó mà tèo tế cho thêm mộtศึกษา cho là ta sĩ tèo tế cho giờ cô nô này tèo tế cho trực tông có xã thất thông nè. Cô nô này hay thì do you know where all of the injustices come from? Cô nói nè, mất sai nè, nè bảo bao tiệp bồi giả cháu chỉ một kiến gian chẳng dân lòng để họ tự lòng. Chỉ ta lên nữa nè, tao tới cho tôi mất xá là tới cho trở xa chỉ tao thông nè. Thế cô nói nè, hay tiệp, do you know where all of the justice comes from? Đó là nữa tiệp, chỉ là tiệp cho cái chính gian chẳng sư, để chỉ cho kiến gian chẳng họ dân lòng để họ tự lòng thế nào. Tao tới cho mà lực bao là, tao tới cho mà trở mất xá nè. Mà chưa lúc ba lũ nè, đã chỉ cúi theo rồi nè, cú sa thì tao nè sa lại cú sa thế. Our answer to both is the same. They both come from the enforcement of laws. Nên mỗi trongศึกษา nè, cho trai đi cha nó chỉ luôn theo qua thể tàu đó nè, cho trai qua hai tay của tàu đi cha chỉ luôn theo qua rong tàu đó nè nè. Đúng sẽ chẳng xử lý chỉ là tôi khó để họ trong chỉ là tôi muốn đi sau tệ cho nên một cơn gua giờ sao chạy chỉ cho chạy trộn nữa chỉ ta lên đó là ý đầu tiên là này là hai thể đó có là xin yêu chỉ tao thì hai này li qua tới giờ chính gian nhận đó có chứ nó chỉ tao đó có sao chạy chỉ bố ua thì giờ lên đó chỉ all injustices and all justices that happens to our communities chỉ hai mong chạy lo chạy đủ chạy đâu do law the enforcement of cho chạy chỉ do linh đó chỉ còn nó nếu chẳng hạn chẳng này sản như the only judicial branch of government that can interpret the law cho chạy lốp la hậu là ha chín thao để sẽ tu này sản bé mua khó discretion hay để sẽ bé
我录几下了是录几时，被有几啊的哦到个单门那规模的要一上了是能够上呢，so actually 我在那上今年后一个 special power 领导，你莫被 branches of government，ý chỉ cho judicial branch bây giờ này sản bây giờ interpret cái law lý cho law hay thì các chế cụ trái các tổ cụ lại nữa chỉ bây giờ cho interpret the law bây giờ bao tiền the executive branch nó chỉ là only the president of the United States of America, state governors, city mayors, let execute the law. Giờ vì hay thì the president chỉ là the commander in chief là không bây giờ chỉ bây giờ领导nữa. So the legislative branch nó chỉ biết tới một tòa capital, biết tới chỉ biết cho cho senators, cho house rep, chỉ lỡ họ power, chỉ they make the laws. Nhưng mà những cho hậu lực nữa, performing như thế nào, chỉ lỡ mà trong lý biết cho house rep thì biết cho city council members nữa, they draft bills into laws. So there are three branches of government and they cannot overlap each other. That's why nó they call separation of powers. Nhưng mà những hậu lực. So judges, they might have very special power, which is to interpret the law. Cho cái nhân thế cho cái chính nhân là law enforcement of laws, cho cái này chẳng hay để bây giờ chủ mua cho nhau the judicial branch là thế thay tổ cho law. Đó họ còn là effect bây giờ là số lượng cho tụ trái tụ law tụ law. Đó họ giờ tin năng của bây elect mu là lúc họ phía giờ they are to serve us, là public servants. Thổ thì hay chỉ là bây tàu public official capacity nó là bây public servants to bây giờ communities nữa. Ấy có một justice là cái you get what you deserve, nothing more, nothing less. And when that happens, nếu thêm một cái gia đình và họ sẽ lo rõ. And then she của the attorney, how do we know that you can be fair? Họ answer cho nó. Accountability. Lo lùm lo thì kết lập phía sau nè. Accountability. Kết lập phía sau đó họ cũng như này tụ community member, cũng như này mình tụ mình nhớ, cũng như này cứ này tê, cũng như này năng này trả, cũng như này tụ community member. I understand you. Cũng bao tiền này chơi lịch trả, này trai lịch trả, nhà này bông share, cũng tao này. You have a leader, representation matters. Who represent your communities, your Ramsey County. You have a leader, it makes me accountable to all of you, to my communities. Ý họ rồi cho tài sản, rồi tới cho phần đầu tới chỉ bao bây giờ tài sản như lần từ nào. Lý lúc nào bây giờ bây giờ senators, bây giờ house rep, bây giờ county commissioners, bây giờ city council members, bây bao là như lần từ. Để chỉ phần đầu bây giờ chỉ bao bây giờ judges như lần từ lý đó. Nó mà bây giờ muốnศึกษาthì bây lý hài có từ nó chỉ sát cho xia cho lúa thế có từ nó lò lý hài á chỉ và bây giờ chỉ bao hai tiền cho từ cho yêu chết chỉ thầu chia thầu tua thầu có lúc chỉ mẹ lúc chỉ lo cho cái nhà được bao là cho từ này sản nhưng mà bây giờ chỉ bao thì bây giờ này sản thì lần từ bây giờ judges lúc nào cũng một chế của nó attorney general Keith Ellison hay tí lo lù nó nè và có lo lù nó thì cô rong móศึกษาnó mà ní lo lù to hàng nè chế attorney Keith Ellison hay nó ní tụ cứ đi cho share chap lờ cái lo chap lờ nhá xem mình số ta nè còn đây này lo lù nè nếu thì if you are not at the table you are the menu nó mất chạy tao hay tiệt ya bé chỉ rau trong bé chỉ tu trong rau, giờ chỉ hạt tiền bé ya cho đi hải bé chỉ hạt tiền yo chỉว่าđi hải yo tàu ya bé chỉ mua trong rau bé chỉ tu trong rau thì bé ya cho là yo no nữa, thì mất chạy tàu thì ya bé chỉ tàu trong rau nè, bé chỉ mua trong rau nè, thì bé ya cho là yo mua bé no nè, nên bắt tàu lo luôn nữa nè, còn mà chỉ của hải đó chỉ chỉว่าAttorney General Keith Ellison hay thì giờ thì bây giờ trò xía trò lúa nè, bây giờ tiền lâu quá rồi thì bên chia xin nè, thì bông lọt trâu lo lúa thì bây chỉ một trâu rồi thì lâu dùng một bên nọ nè, giờ vì linh đạo thì bây giờ chủ sĩ bây lúc phương chỉ nè, bây more power, name more power, bây share more power.
actually hot power nó mà li hai tuy hot power lúc phụ chỉ cho bên trong tàu capital li nu nó hot power nó này sao thì ra chỉ hot power như này lúc xua na hot power như này hot vote có này bom bả có này nó mua phụ chỉ hàng na bây giờ lùm mong tiền mong chỉ sai trả mong sai tiền free man na free people. So when you vote, you're exercising your freedom. So lúc power, lúc phương chỉ you possess in your hand. Nếu chưa đá thơ, thì chỉ năng ua sư. Cú chuyển do, cú nói tôi bắt thái tôi lo năng nên trả hai tiền. Thôi you mô tỏ court mà li hai actually you feel that you lucky, you take actually you take yang sư. Yo cực công là yo phi yang là yo thằng tôi là cú sa tiền actually yo chỉ cho khán đỡ. We are actually once I thought that we should expect that at the very least fair treatment, justice, equality under the law, and this is in our hands. This is in your hands. So representation matters. Lastly, I want to inspire the next generation now. Of civic leaders and community leaders. Lúc còn hậu nó thân là cho tương thầy cho lùa sẽ đỡ cho lần cho tù got become community leaders. I want to inspire the next generation for them to có lời rộng chạp bê. Chúng tôi tổng thể nó chỉ tí mark chúng chỉ cho chúng bên nhau để cho mình cả nó cũng sao có chỉ cho chúng tổng thể nó trở hai ở rộng chà. Anh nhớ cuối của nàng của chúng có biết chắc hai ở rộng chà. Hai are better community members cho ý trồng rễ trồng rò nữa. Tại sao chỉ trong kênh cầu lên đó là của I want to inspire cả cho luôn là cả hai ở trong. Còn nói với họ rằng ngồi trong. And the bây giờ chỉ nó we have to start today. We have to pave the way like our forefathers that have paid for us for our generation to come. So with that, with a record of public service, legal expertise, an aptitude for listening to your cares, your worries, and concerns, and dedication to the principles of equity and justice, I am wholeheartedly committed to the Ramsey County District Court Judge position. I'm eager to serve the people of Ramsey County and to serve our communities. In this great capital city of St. Paul in Ramsey County along the Mississippi River, I'm asking for your vote, your support, for your time, for your contributions and donations. As I commit to be a Ramsey County District Court Judge, there are many ways to support my campaign and to be involved. There's a place for you. There's a place for all of you to help champion equity and justice. Change starts with us. Together we win. I thank you for your support. I look forward to the journey ahead. And lastly, may God bless America, our communities, and Ramsey County. Ochonto. Ok, giờ bây giờ nói mấy lâu thả cho nó rẻ mua là gia đình đó. Tháng này, ba này lúc xua, cái này lúc xua thì cái này là chỉ thì cho một thời đó mấy nè, mấy thầm này là số thì ở giờ là một sai vào tuổi học nhớ đâu cái của DC đó phải không nào? Trong thời gian này là một bên của mấy tuổi học sinh sinh gì thì giờ bắt đầu chỉ tao tuổi đó chỉ cho nó được tốt cho là gia đình đó. Thà chờ đông khai ya, the president of the Hmong chamber, also come here, na đông khai thà chờ cả, bên bộ tết tại đông khai. Okay, chào cô Hồng Hmong leadership no. Udah itu host te thought sih ta, we have mikan no na. Ko udung be ya tong ku khang, we have to chair jo Minnesota Hmong Chamber of Commerce. O chào cho patang, numai ha patang, bang hoi po chào to ha apelu no. Okay. So at the Hmong Chamber of Commerce, we represent 340 members right now, and we'd love to have all you guys be part of this
our organization as well. We exist to advocate and connect businesses, and we want to see Hmong businesses continue to thrive and excel here in Minnesota. A couple highlights I want to share with you guys here is that we've been established since 1997. We served over 500 businesses in the region and growing. Last year in 2022, we trained over 300 businesses through our business training, which we were awarded through a state appropriation about $250,000. Our latest appropriation, we received $1 million, and we continue to do these cohorts and trainings for providing skills to business owners and entrepreneurs. If you're interested in learning more about those cohorts, it's on our website, Minnesota Hmong Chamber of Commerce. So I've been asked to talk a little bit about the Hmong Chamber and the economic impact that the Hmong business community has here in Minnesota. So I'll leave a couple things, is that we've all probably recognized Dr. Corey has estimated that the Hmong economic impact in our Hmong economy exceeds $2.3 billion annually. And that's a substantial amount and a testament to the potential of the Hmong business community. I'm confident that this will continue to increase in the decades to come as we and individual businesses continue to grow and expand and work together. So I leave this with two things that I had in mind. The Hmong people have made remarkable strides in the country in less than 50 years. I know many of the other speakers have talked about Hmong people being here in 50 years. Well, I'm thinking about what's going to happen, envisioning the next 50 years for our community holds great promise. And to ensure this bright future, I believe we should follow these two things. One of the things I encourage is that for those who are looking to become civic leaders, this organization is here to help train you. But I'm speaking on behalf of the Hmong Chamber and business community. For those who are entrepreneurs, I want you to persevere in the pursuit of your dreams. We want you to start businesses. We want to witness significant growth in business ownership. We want to see both this and in real estate assets ownerships. I want to see that, and we want to be a part of that for you guys. So at the Hmong Chamber, our commitment is to creating opportunities for you to connect the dots for businesses, fostering a pathway to success. Second thing I want to leave with many of you leaders here is that you've likely heard the saying, those that can do and those that can't teach. But what about those who can do both? They're a rare breed. And I encourage that for those who are further along in their journey, take on the role of a mentor. If those who are out there who are seeking to be a civic leader, and maybe you've already held a position of political significance or something, take on the role of being a mentor to that next generation. And those who are interested in taking that steps of entrepreneurship or maybe becoming a new civic leader, seek out a mentor. The relationship that you build here is most likely the most significant catalyst in shaping your experience and journey on becoming a successful entrepreneur or civic leader. So I can't emphasize enough the importance of building relationship and making a connection. So in the course of my journey, I've come to realize that success is not measured solely by the size of one's bank account, or maybe the number of accolades that you have on your wall. But true success, I believe, is measured by the person you become. Along the way, the lives you touched, the legacy you leave behind. So another way of saying it is, what kind of fragrance are you going to leave behind in the nostril of those long after you're gone? That's a nice visual for me to remember. Many may leave a stench, but I don't want to do that, and I hope that's not the same for you guys. So, learning a little bit more about this organization, and as we celebrate tonight, let's embrace the successes of today, collectively forge a brighter and promising tomorrow. And for those who are in civic positions right now, business and civic relationships are intertwined. I want you to look for opportunities to help build your Hmong entrepreneurs, Hmong businesses, and support them in the areas they need.
So thank you for your dedication, your hard work, and your commitment to the prosperity of the Hmong business community and Hmong's leaders. And may this banquet here be a symbol of success and a catalyst for the incredible journey in the future. So thank you. Great speech. Thank you. Award. Ya ino tanah lah yang dah, payah muai kah recognition tau, payah sponsor, ya, yang dah thar, onten dana, onten payah pun bukan ada, Dr. Jablong, utat jaga tidak ya, Dr. Jablong lah, hah? Dr. wah aje, betul betul. Dr. Jablong wang ya, susah. Apa sahaja namanya, mau kau kong lah, kau kau kong lah. Wah, kata. Ok, bác thân quỷ sẽ cùng phát triển thực tế cầu tiến thân. Karena ya PK recognition dah jadi dah. Untuk itu dan aku tak jadi petang bahasa thai ya, yang tuan tak jaga. Petang bahasa thai, itu pokokอะไรเราเป็นนะ Bemo and Judicial Sona, each on a best to community leader. To elected official. They show no best governor to elected official. That's it, the Bemo community, not the best but our South. Not to move short, baseball and to teach it now, Benyakano. They do the kitchen of Benyakano. Yakano, her legacy, a war. Legacy award, look at the look on more American so no her legacy, but I was so tall. Here not pay Hmong American so, but she young, but you want more no. Yes, you want but I was so tall, and the two total a bit, but okay, Lochi look on to do Chile do what he eats so up high, go either. But no, governor, take the state of Missouri, she like more recognized to shut down her the book of Palu toก็เลย recognize ก็มันสายเปรูนะสายก็สีรูนะโอเคมันนู่นเราเป็นสมาชิกตัวประธานมาเฉยเท่าเชื่อมันทอดใช่ไหมเป็นกูตัวประธานคุยเสียงที่ไม่เชื่อเท่ายอดเส้นชีแต่ท่านพูดนึกจะไปชอบแล้วก็สีชิจอนเขาดีเจก็สีจอดตอนเราอยู่ได้ตอนเราเป็นเจ้าประธานเราโอเคเป็นตัวฉีลูกพ่อมันคือการสอนเราจะเป็นเกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับชื่อเลยยัดตอนเต้ตอนชิมวันนั้นผมว่าพอเลยชิมวันเดียวต้องข้อตัวเป็ดชิมวันเดียวต้องหายตัวเป็ดเลยต่อไปจะมาทานโอเคเป็ดส่วนจ้องปล่อยลงในใจจะเป็นมองจอเลยแต่ซื้อชิมวันอีเซนชิมวันตัวจอตัวเป็นมองแต่ชินเอาเลยยอดสุดยอดไปคอมมิตี้แต่ซื้อส่วนจ้องปล่อยลงในใจเป็นตัวเนี่ยแต่อีเวสต์เนี่ยเอาไปในกับเราเนาะก่อโชว์ตัวเนี่ยแต่ก็มันเชื่อละน้องน้อยสิยอดขนาดนั้นเองว่าโจทย์ที่ประธานเทศเชื่อตัวน้อยก็สีมูลค่าในช็อคก็คงมองดูก็ที่จะไม่เชื่อป
ta wa so itu sina phun jeng thia thau chap le ya na ta wa so chuyện nhỏ na bo wa chuyện nhỏ tôi rồi mình sẽ ta gì na bo wa bo chuyện wa so chế sư ni na na be bo jeng cái gọi chuyện đó thia cho một tôi có thế chế thọ cái tổ chế thọ này có nó cái dùng có số một cái cái ở chỉ là cái tổ chế sản này cái số một chỉ là cái số một bao nhiêu tuổi cho chỉ muốn thọ cái dùng thế cho bị chế mông này cáiประธานtuổi sinh cái tổ nó thế rồi từ lâu thế nó thế cái này nó cái chỉ một chơi lên là cứ chơi lên một cái cái xí lưu cho họ dùng này trong chỉ một cái xí lưu chỉ một gì cái xí chơi là cái xí lưu đi lì là nó chỉ to là cái xí sao cái này cho này vâng ok tôi tin tại đây một xử lý cái cũng một chiếc chống tụ kia ta chỉ mà cũng chỉ bảo tua họ là thế giờ lên đây tháo cho anh Nova personal art ECAO ở đó senior assistant living ya tháo cho có làm gì nào uất cho nó có cái support về lúc của họ đó này chỉ mà đã chỉ chúng mới có complete là nó có cái có nhưng support về lúc của họ nóจะเชื่อต้องเชื่อตนจริงต้องเป็นเชื่อในเป็นหลายต้องเชื่ออุปชนนะสิน้องถ้าเราเป็นบ้านที่เนี่ยน้องตอนใครเป็นน้องฮะเนี่ยจอดเข้าไป này là chỉ chúng ta chỉ là luôn live gì mà để phải cái gì nữa đểเข้าไปเอาเข้ามาโอเคเข้าไปเอารู้ก็แล้ว แต่ว่าไปแล้ว มาเลยใช่ครับใช่นะรู้ที่ดี apa sama sih ใช่นะ bà sợ cái làm bị sao mà ว่าเชิญรู้ต่อเนาะ cái này bị sao đó hả รู้ต่อเนาะว่าเชิญรู้จะพูดหล่อรู้รู้ได้ครับก็ต้องใช่นะโอเคเข้ามาเชิญรู้ว่าเชิญรู้ rồi giờ khi cũng khi mà nó có thìรู้ได้ครับพี่ขนุนว่า nó có thể nó chỉ ใช่นะ một con số một con này nó khi cũng biết không khi nào cái chi con nó ok ok ta sợ nóใช่แล้ว nó có nó ว่าทำมาเชิญ nó thải ra nó là của nó nhớ được